kênh Lan Thái Miền Tây. Hôm nay đang tiếp tục đi vô chợ nha. Mình vô chợ bán trái cây cũng như đồ ăn hoa quả, cá, mắm rồi đó. Giờ Lan quay sơ cái chợ của bên Nhật nha, như thế nào. Có bán mấy cái tivi nè. Vô hộp á, rất là đẹp ha. Trái kiwi mùa này thì chưa có lớn, nhỏ nhỏ không à. Mấy trái xoài. Kiwi một hộp như vậy là nhiều ha. 32 nha. Đây là 3.252, là 32 đô một bọc. Tức là của mình một đồng là 100 hả? 100. 1 đô là 100 thì ở đây nó là đây đó là ví dụ như cái bịch đó là khoảng 1 kg 5.436, là 54 đô. Mắc quá. Đó, bịch này 12 đô. 12 đô là không? 32 đô. 12 đô là chỉ có nhiêu thôi. Nhiêu đó, một bịch bao nhiêu? Nhiêu thôi, đếm vào được mấy trái? 2, 2, 4, 6, 8, 10 trái. 12 trái, 12 đô, ăn một trái seri là 1 đô, ok. Bao seri nhiều quá hả? Một catalog nữa. Mà sao nó cắt ra được như một cái cuốn luôn này, hay là cuốn giả ta? Cuốn thiệt hả? Cái này là một cặp hai trái rồi ta? Trái hay bán trái hả? Trái hay bán gì? Hả? Một trái hả? Trái là 40 đô. Một trái 40 đô. Trời ơi, mắc quá cô chú anh chị em và các bạn ơi. Thôi mình về Việt Nam mình ăn ha. Mãng cục nè. Trái mãng cục này như trái đây 15 đô một hộp. Một hộp có 4 trái là 15 đô. Nó nhỏ nhỏ thôi nha. Nó mắc quá nhưng hồi nó lo đó. Là để quay qua đây lần quay cá đi, cháo mắm đi. Chứ nhìn thấy mấy trái cây nhìn thấy chóng mặt quá cô chú ơi. Mắc quá. Bán quầy cá đi, mình quay đỡ quầy cá đi chứ chút xíu nữa qua kiếm bánh trái rồi, chứ trái cây nhìn thấy hơi xỉu rồi. Cá này chắc là con cá lưỡi trâu nè. Ốc, bào ngư, ốc. Thôi rồi mình tiếp tục. Mới đi hàng trái cây thôi mà muốn xỉu rồi. Đây thì vô mấy cái hộp ha. Trời, mấy trái seri mà sắp bên này nó đẹp gì đâu á. Lan không biết Lan có đi quay lẹ quá không. Nếu như cô chú anh chị em và các bạn mà coi mà thấy Lan quay có lẹ thì nhắc Lan nha. Thì khi Lan đi lẹ quá mà Lan không nhìn thấy luôn. Bông cúc nè. Bên đây là cái xứ sở của lá shiso. Lan đi tìm cái lá shiso cho chị em mình biết ha. Nó khác với cái lá mè của Hàn Quốc. Như cái lá này nè, nó bự, nó to như thế này mà không biết lá mè hay lá shiso. Nhìn thì giống như lá mè đó, cái lá shiso nó nhỏ hơn. Thôi mình coi đỡ bịch giá đi, bịch giá coi giá tiền nó nhiêu.
4 đô la một bịch giá. Bịch giá này khoảng 200 gram. Có ghi rõ ràng 200 gram 4 đô. Coi có gì lạ lạ không? Bán luôn mấy cái bông hồng. Hành lá xắt ra đóng hộp bán luôn. Qua tới hàng rau cải ha. Rau cải bắp coi đây nhiều. Cho bắp bắp này bắp ngon nha. Bắp ngon á. Tức là 3 đồng một trái hả? 3 đồng một trái. Trái bắp này bắp màu trắng luôn nè. Trắng như bông bưởi luôn. Còn bên đây bắp màu vàng. Màu vàng thì 2 đồng nha. Cái này hết biết đừng tính luôn. Thôi qua sushi đi. Qua cái hàng sushi đi. Sushi này có bộ hấp dẫn à. Để mình quay lại coi có cái món nào rẻ rẻ tí. Ở bên kia không ăn sushi, qua đây ăn sushi là sao? Thôi cũng hấp dẫn quá. Nhiêu tiền đó? Một hộp hả? Tức là nhiêu? Tức là nhiêu? 20 đô hả? Tính tiền tiền Việt thì còn gành chứ tiền Nhật bỏ hơi dốt. Cái này sẽ 30% rồi, thấy không? Ngon, cái này giá tiền. Cua nè bác. Cua nè, bán cua tuyết nè. Cua nè. Đó. Ngon á. Nhưng mà cái này là 30. Đẹp đẹp nè. Này à. Bên đây ngon nè cô chú anh chị em và các bạn. Mực ha. Bên đây là sashimi không á. Để là cái giá tiền như một hộp gì là 3 đô rưỡi gì. Giảm xuống 30% nữa. Đem ra ngoài nó sẽ giảm hết toàn bộ sau 6 giờ chiều nó giảm nè. Cá này cá tuna nè. Mực cá tuna ha. Còn này cá mà thấy nó trong á. Ngon nha. Oh, I see. Đi sao? Uni 2 loại và con tôm ngọt. Nguyên cái hộp đó mà có 12 đô 80 xu thôi. Quá rẻ luôn. Lần thấy vô đây mua ăn ngon nè. Khỏi ra tiệm luôn. Nói đi vòng vòng nãy giờ đi kiếm cái tiệm này là cô chú anh chị em và các bạn, kiếm tiệm này để vô mua ăn. Mix donut. Mỗi cái chỉ giá có 1 đồng 80 xu à. Rất là ngon luôn. Bánh nè. Bánh hiện nay bên này đang hot rần rần luôn nè. 500 yen một cái. Tính ra của mình thì 5 đô ha. Bánh mochi đó. Rồi chẻ ra cái chép
dâu vô hả? Hiện đại dữ chưa? Để Lan coi xong rồi Lan về Lan nghiên cứu, Lan chia sẻ cho cô chú anh chị các bạn ha.